Cảm ơn Seeker giúp đã nhắc. Cảm ơn Bạch Đế. Còn lại 9 phút, 8 phút. Nóng lòng muốn chết rồi đây. 7 phút. Má Vương lão ca, bình tĩnh. 6. Seeker giúp ơi, em xoắn quá. Còn 5 phút, em gái đừng xoắn, có anh em ở đây mà. 4 phút, tôi hỏng quá đi. 3. Mọi người qua xem đi. 10 giây cuối. 9. Nhanh thôi. Cảnh tượng yên bình tĩnh lặng này sẽ hoàn toàn trở thành dĩ vãng. Thế giới này sắp sửa đón ngày tận thế. Còn 5 giây thôi chị Song Nhi ơi. Em có hơi sợ. Đừng sợ. 4, 3, 2, 1. Ngày 15 tháng 6, thử thách giáng lâm. Thử thách tận thế Lam Tinh chính thức bắt đầu. Loài người sống sót sẽ trở thành người tiến hóa. Người tiến hóa sở hữu năng lực thiên phú và có thể tăng cấp thông qua việc thu thập kinh nghiệm. Các chủng tộc khác xuất hiện do thử thách cũng sẽ tham gia vào cuộc đua sinh tử này. Với tư cách là đấu trường thử thách của các vị, Lam Tinh sẽ xuất hiện vô số bí cảnh và khe nứt thế giới. Tất cả là nguy hiểm hay cơ hội, tùy thuộc vào thực lực của chính bạn. Dốc toàn lực để trưởng thành. Tiến hóa đi. Đồng hồ các thời gian hoàn tất nhận chủ, bắt đầu trói buộc. Đồng hồ các thời gian nhận chủ. Chết rồi, bọn họ còn ở đây. Đồng hồ cát không thể để ai biết được. Mấy người mau ra ngoài. Các người, sao thế này? Sao không ai cử động hết vậy? Máy bay rơi dừng lại giữa không trung. Thời gian dừng lại rồi. Chẳng lẽ là đồng hồ cát thời gian trói buộc thành công? Trở về quá khứ. Xem ra mình đúng là nhờ đồng hồ cát mới có thể trùng sinh. Lưu và đọc trạng thái này. Kỹ năng bảo mệnh mạnh đến vậy. Vậy mà thời gian hồi chiêu chỉ có 1 tiếng. Tôi cảm thấy hình như ngài vừa gọi chúng tôi. Có gì căn dặn à? Hay là tôi nghe nhầm? Không nhầm đâu. Các cậu mau đi kiểm tra an toàn trong biệt thự của chúng ta đi. Đêm tối rất nguy hiểm. Bảo mọi người luôn cảnh giác. Trời vừa sáng là bắt đầu dọn dẹp khu biệt thự. Vâng. Đi đi. Tử tinh đồng AC. Tử tinh đồng AC. Biến vật thể thành tử tinh hoặc hóa tử tinh để công thủ. Độ mạnh tăng theo tinh thần lực. Thủy tinh thấu thị. Thủy tinh thấu thị có thể xem thuộc tính mục tiêu. Hiệu quả thay đổi theo chênh lệch tinh thần lực. Zombie thường. Điểm yếu đầu. Lạnh xương. Thích khách đạo anh. Thích khách đạo anh. Khí tức ẩn giấu khó bị phát hiện. Tăng trưởng sức mạnh nhanh nhẹn. Trong bóng tối, nhanh nhẹn cộng 30%. Đòn đánh đầu tiên vào mục tiêu, tốc đánh cộng 100%. Làm tốt lắm. Có người sống sót bị thương. Tiêm huyết thành vi rút zombie cho hắn. Tôi sẽ chữa trị cho hắn ngay. Bên này sao rồi? Thấy tình hình hiện tại có vẻ ổn. Vâng, nhờ sự sắp xếp ban đầu của ngài, địa lợi nhân hòa đều nằm trong tay chúng ta. Hiện tại không có bất ngờ nào xảy ra. Tốt. Vậy ở đây giao cho các cô. Tôi còn việc quan trọng hơn phải làm. Được, được thôi. Giai đoạn đầu của thử thách tận thế. Xe cộ súng ống các thứ không dùng được. Đúng là phiền phức thật. Nhưng với tốc độ hiện tại của mình, chắc là vẫn kịp đến đó. Ngày đầu tiên tận thế giáng lâm ở kiếp trước, mình từng thấy cái đó. Ký hiệu xuất hiện trên bầu trời Đại học Giang Thành. Mãi sau này, mình mới biết ý nghĩa của ký hiệu đó. Hối hận cũng đã muộn màng. Lần này, mình nhất định phải nắm bắt cơ hội này. Đến rồi, chính là nó. Ký hiệu mà tất cả người tiến hóa đều vô cùng mong muốn nhìn thấy. Ký hiệu phân thân chiếu ảnh của vị thần đó giáng lâm nơi đây. Rất cần, ngay phía trước. Người tiến hóa này, xin dừng bước. Giai đoạn đầu thử thách. Tiểu tử mạnh như ngươi đúng là của hiếm. Ta là một thương nhân. Có hứng thú giao dịch với ta chút không? Cậu còn không được. Được giao dịch với ngài, tôi vô cùng vinh hạnh. Chỉ là giao dịch với thương nhân thôi. Có gì mà vinh hạnh chứ? Tôi từng may mắn nghe danh thần của ngài, chiêm ngưỡng ký hiệu của ngài. Tôi ngày đêm mong chờ được gặp ngài. Lương thiện, công bằng, hào phóng, giàu có và mạnh mẽ. Thần giao dịch. Di đu các hạ. Quá khen rồi. Ta thấy nhắc con nhà ngươi có duyên với ta. Tặng ngươi một món quà ra mắt vậy.
Đây là thẻ hội viên vàng của thương hội Gaberlin chúng ta. Khi mua đạo cụ ở thương hội Gaberlin sẽ được giảm giá 12%. Tiếp trước khi mình gặp lão đã miễn nhiễm với mấy lời tân bốc rồi. Đúng là đi trước một bước, lợi đủ đường mà. Cảm ơn ngài nhiều lắm. Ngài của nhiên hào phóng và lương thiện như lời đồn. Được rồi, nếu ngươi đã muốn giao dịch thì để ta cho ngươi xem hàng của mình. Là cuộn giấy nghề lôi đình hành giả kiếp trước. Hóa ra là mua từ đây. Còn có rất nhiều đạo cụ nghề nghiệp quý hiếm. Xin lỗi Jidu các hạ, những thứ này tôi đều rất muốn, nhưng hiện tại tôi không mua nổi. Ta đương nhiên biết thử thách vừa mới bắt đầu, tiền trong tay người tiến hóa chắc chắn không nhiều, nhưng hàng của ta không có đồ bỏ đi đâu. Cố gắng kiếm tiền đi, mong chờ giao dịch với người sau này. Jidu các hạ, tuy tôi không mua nổi hàng của ngài, nhưng tôi nghe nói thần linh không thể trực tiếp tham gia thử thách, cần phải đầu tư vào người tiến hóa mới có thể thu lợi trong thử thách. Ngài chắc hẳn cũng đến đây với mục đích đầu tư phải không? Nhóc con nhà người biết cũng không ít nhỉ. Ngươi muốn ta đầu tư? Tôi nghe nói trong tay ngài có một trí bảo mà các vị thần đều thèm muốn. Không một người tiến hóa nào có thể từ chối nó. Đầu tư nó cho tôi, ngài sẽ không hối hận đâu. Đầu tư là phải có lợi nhuận. Đó là đạo cụ mà các vị thần đều thèm muốn đấy. Ngươi dựa vào đâu mà cho rằng ngươi có thể mang lại cho ta lợi nhuận vượt xa giá trị của nó? Cho dù ngươi là người sùng bái ta cũng sẽ không vì ngươi mà làm ăn thua lỗ. Các hạ, mời xem. Đây chính là bằng chứng của tôi. Lại là thiên phú cấp AC. Thiên phú kỳ lạ thật, khác hẳn với những thiên phú ta từng biết. Đấu trường thử thách lam tinh của nhiên thú vị, thật là hấp dẫn. Nhưng ta vốn không định sớm như vậy đã đầu tư bảo bối đó ra ngoài. Cứ quyết định vậy đi, nhóc con. Ta quyết định cho ngươi một cơ hội. Ngươi phải trân trọng cơ hội này. Nếu không phải thấy thiên phú của ngươi không tệ, trên người lại không có khí tức của thần linh nào khác, ta sẽ không đồng ý với ngươi đâu. Tôi có thể nhận được khoản đầu tư bảo bối đó rồi sao? Không, chưa đủ. Thiên phú không đại diện cho tương lai. Trong số các thần linh cũng có người sở hữu thiên phú dưới cấp Anh. Muốn nhận được khoản đầu tư cấp cao nhất của ta, ngươi còn cần dùng thực lực và sự trưởng thành của bản thân để chứng minh giá trị. Thông báo nhiệm vụ. Gaberlin và thần giao dịch Jidu đã giao cho bạn nhiệm vụ cấp 3 AC, đầu tư tối thượng, vòng 1. Có chấp nhận không? Chấp nhận. Khi ngươi hoàn thành nhiệm vụ, có thể thông qua đồng tiền vàng này để triệu hồi ảnh chiếu của ta đến. Hy vọng ngươi không để ta đợi quá lâu. Jidu các hạ, không biết ngài có thể cho tôi xem qua bảo bối mà các vị thần đều thèm muốn đó không? Đương nhiên là được. Cuộn giấy chuyển chức xong nghề nghiệp, đạo cụ đặc biệt cấp 3 AC. Cuộn giấy cho phép người dùng sở hữu cùng lúc 2 nghề nghiệp chuyên trách. Thuộc tính xong nghề nghiệp tăng trưởng, điểm cộng thuộc tính và kỹ năng đồng thời có hiệu lực. Xong nghề nghiệp. Được rồi, nhóc con, giao dịch kết thúc, ta cũng nên đi rồi. Thu hoạch bất ngờ hôm nay cũng khá là vui vẻ. Hy vọng người có thể hoàn thành thử thách. Bảng nhiệm vụ, đầu tư tối thượng, 3 AC. Giới thiệu nhiệm vụ. Muốn nhận được khoản đầu tư giá trị nhất từ thần Gaberlin và giao dịch vĩ đại và tinh danh nhất, dĩ nhiên cần phải có bằng chứng đủ sức nặng. Thiên phú chỉ là tấm vé vào cửa, năng lực mới là vốn liếng để nhận đầu tư. Mục tiêu nhiệm vụ, tìm phó bản bí cảnh đặc biệt trong Đại học Giang Thành. Đánh bại sinh vật được Jidu chú ý bên trong đó, lấy một phần cơ thể của nó và giao cho Jidu. Phần thưởng nhiệm vụ, nội dung phần thưởng và quyền giải thích thuộc về Gaberlin và thần giao dịch Jidu. Quyền giải thích thuộc về Jidu. Đúng là thần giao dịch có khác. Tiếng tăm của lão ở kiếp trước rất tốt. Nếu hoàn thành nhiệm vụ một cách xuất sắc, chắc sẽ không bạc đãi mình đâu. Nhưng mà Đại học Giang Thành này giai đoạn đầu tận thế lại có phó bản sao? Chắc là phó bản ẩn rất kỹ, mình chưa từng nghe nói qua. Phải bắt đầu tìm từ đâu đây? Tao liều mạng với tụi bay. Đừng đánh nữa. Bây giờ tất cả tụi bay cởi đồ ra, làm bộ dạng cho tao hài lòng. Cầu xin làm nô lệ cho tao. Nếu không, tao giết hết tụi bay. Hiểu chưa? Nằm mơ đi. Nếu tụi bay đã muốn chết, tao sẽ thành toàn cho tụi bay. Yên tâm, tao sẽ không để tụi bay chết dễ dàng vậy đâu. Tom, mày hơi quá đáng rồi đó. Cút. Ai đó? Không lẽ là quái vật? Không phải, là người.
Lũ Tê Lông, mấy sinh viên này, là mày đánh phải không? Phải. Thì sao? Mày không phục à? Là mày. Vậy thì chết đi. Tìm chết. Quá. Đáng sợ quá. Các bạn, có ai trong các bạn là sinh viên y không? Tôi đang tìm một thứ. Cần bạn nào giành khoa y giúp đỡ? Có ai khoa y không? Tôi không phải. Tôi học xây dựng. Tôi học ngoại ngữ. Cô ấy, tôi nhớ cô ấy học khoa y. Đừng giết tôi không đánh người. Tôi thích người lòng quốc. Tôi cái đó, đúng. Tôi da trắng lòng vàng, đúng. Trong lòng tôi bệnh hoạn lắm. Tha cho tôi đi. Tôi sẵn sàng làm mọi thứ. Hắn đúng là không đánh người, còn có khuyên can hai tên kia nữa. Tôi biết rồi. Cô ở lại. Các bạn có thể đi rồi. Ra ngoài rồi, cứ đi theo xác Sambi. Đến khu biệt thự Đông Sơn Giang Thành, báo tên Trần Bạch của tôi. Sẽ có người sắp xếp cho các bạn. Cái này, bây giờ ra ngoài, trong trường toàn là Sambi đó. Khu biệt thự Đông Sơn xa lắm phải không? Sambi trên đường tôi đã dọn dẹp gần hết rồi. Các bạn sẽ không gặp nguy hiểm gì đâu. Một khi đã sống sót, vậy các bạn chính là người tiến hóa có thiên phú. Bây giờ mà còn rụt rè không dám đối mặt với Sambi. Đợi đến khi Sambi và quái vật bắt đầu tiến hóa hàng loạt, các bạn càng chỉ có nước chết. Tôi hiểu rồi, cảm ơn anh. Chúng tôi đi ngay đây. Tôi không thể đi cùng họ sao? Tại sao anh lại giữ tôi lại? Chẳng lẽ... Tôi biết rồi. Sinh viên Long Quốc các anh đều thích gái Tây xinh đẹp. Anh cũng vậy. Cho nên anh muốn giữ tôi lại bên cạnh. Anh đừng dùng bạo lực với tôi. Tôi sẵn sàng làm mọi thứ anh muốn. Cô hiểu lầm rồi. Tôi không có hứng thú với cô. Cô không nghe tôi nói lúc nãy sao? Cần người dẫn tôi đến khoa y tìm đồ à? Xin lỗi. Xin lỗi anh. Lúc nãy tôi sợ quá. Không nghe thấy. Trần, tôi mệt lắm. Đi bộ đau quá. Chúng ta nghỉ một lát được không? Không được. Đi thôi. Quần áo của tôi. Trần, anh vội quá rồi đấy. Nếu không phải tôi dùng chân móc lại quần áo. Bây giờ thì... Đây là tòa nhà nghiên cứu. Phải. Trên tầng 3 có phòng nghiên cứu chỉ giáo sư mới vào được. Nghe nói bên trong có rất nhiều mẫu sáu khuẩn, virus và tài liệu. Còn nữa, con đường bên hông dẫn xuống dưới lòng đất không phải là nhà xe, mà là nhà xác và lò thiêu. Nếu nói khoa y có thứ gì ẩn giấu mà người thường không biết, tôi chỉ có thể nghĩ đến đây thôi. Biết rồi, theo sát tôi. Chính là đây. Không ngờ khoa y Đại học Giang Thành lại có nơi quý giá thế này. Đa số là virus cúm thông thường. Cũng phải, dù sao cũng là trường học. Thông báo, thu thập đủ virus cúm mùa. Điểm cần thiết để nâng cấp cúm mùa thành kỹ năng giảm. Nâng cấp cúm mùa thành kỹ năng. Nâng cấp thử xem. Thông báo, nâng cấp thành công. Nhận được kỹ năng, cúm mùa. Cúm mùa có thể giải phóng virus cúm, khiến mục tiêu trong phạm 6 bị nhiễm. Mục tiêu bị nhiễm giảm toàn bộ thuộc tính và dính trạng thái tiêu cực. Khi hắt xì được kích hoạt, có thể ngắt mọi quá trình niệm chú, tụ lực và ngắm bắn. Mọi hiệu quả của kỹ năng này mạnh hay yếu, tùy thuộc vào thể chất và chủng tộc của mục tiêu. Mạnh vãi. Nát chiêu, không chế cứng. Cái trò hắt xì này không đùa được đâu. Lúc trước xem qua cây kỹ năng thiên phú, mình không quá coi trọng mấy virus có thật ngoài đời. Xem ra sau này, cần phải chú trọng hơn vào mảng nâng cấp này. Thiên phú cấp 3 EC của Nhiên khủng bố. Mình còn một ít điểm virus. Thử thách của thần cá Berlin chắc chắn không đơn giản. Cứ dùng hết để nâng cao thực lực trước đã. Mở cây kỹ năng virus hắc quang. Đã mở khóa, nâng cấp bị động. Phi diêm tẩu bích, có thể dùng virus hắc quang, bám chặt vào bất kỳ bề mặt nào. Khả năng cân bằng và cảm nhận phương hướng được tăng cường đáng kể. Đã mở khóa nâng cấp bị động. Chiến đấu tập trung. Tập trung tinh thần có thể khiến thị lực động và khả năng phản ứng được tăng cường đáng kể. Khả năng kiểm soát toàn bộ cơ bắp trên cơ thể tăng gấp đôi. Toàn bộ cơ bắp. Vậy thì thử xem. Cái gì? Lợi hại quá. Anh ta, vừa rồi cơ bắp rung lên. Anh ta làm sao được vậy? May mà lúc này anh ta không dùng cái này. Nếu không, mình có lẽ chết rồi cũng nên. Thì ra là vậy. Nếu có thể kiểm soát toàn bộ cơ bắp, đừng nói là phát lực trong gang tấc, mà dù chỉ trong một ly cũng có thể tung ra cú đấm toàn lực. Cô đỏ mặt gì vậy? Không có gì. Ở đây không có thứ tôi cần tìm. Chúng ta đến nhà xác xem sao. Trần, ở đây không có điện. Tối quá. Đừng động đậy.
Tôi cảm nhận được rồi. Chính là ở đây. Cửa không khóa. Vừa hay. Cô ở lại đây đi, Trần. Tôi sợ. Thông báo. Có xác nhận vào phó bản. Lò thiêu nguội lạnh không? Cấp độ đề nghị 5 đến 10. Có. Đã vào phó bản đặc biệt. Lò thiêu nguội lạnh. Vượt đài thành công có thể khiến nó tồn tại vĩnh viễn. Trong 2 ngày không vượt đài, phó bản này sẽ biến mất vĩnh viễn. Chẳng trách mình chưa từng nghe nói về nơi này. Kia chính là quái vật của phó bản lần này. Đến rồi. Giải quyết con dưới đất trước. Kinh sát, xác ướp hồi sinh. Cấp 5. Nhận được kinh nghiệm từ 100. Đến lượt mày. Chẳng trách không xông lên cùng lúc. Thì ra là có năng lực này. Nhưng mà thời gian khởi động quá dài. Đối với ta không đáng một đòn. Chết đi. Kích sát nhện nối trẻ sơ sinh. Cấp 7. Nhận được kinh nghiệm 1000. Đúng là phó bản đặc biệt có khác. Kinh nghiệm cao thật. Mau đến đây. Càng nhiều càng tốt. Nhận được kinh nghiệm từ 100. Nhận được kinh nghiệm 1000. Nhận được kinh nghiệm 1000. Thông báo hệ thống. Tăng cấp. Cấp hiện tại 4. Bạn nhận được 2 điểm thuộc tính tự do. Đàn em của mày chết sạch rồi. Sao mày vẫn chưa ra? Hay để tao giúp mày một tay nhé. Bác sĩ xuất hiện rồi. Một đống thịt vụn. Sao có thể? Đống thịt này lại khiến mình cảm thấy nguy hiểm. Phải giết nó chưa biến hình. Chết đi. Gì? Cúm người tiến hóa. Kỹ năng vô hiệu với mục tiêu. Sao lại thế? Lại vô hiệu sao? Quái nhân sinh hóa. Để nó tiến hóa thành công rồi. Vậy thì chiến thôi. Thông báo. Quái nhân sinh hóa đang tái tạo tốc độ cao. Từ khi trùng sinh đến giờ chưa có trận nào khiến mình phải dốc toàn lực. Thêm vài ngày nữa tay chân chắc gì xét hết. Dùng mày để khởi động lại vậy. Thú vị. Là tái sinh vô hạn à? Đọc trạng thái. Để tao xem. Mày có thật sự bất tử không? Sao chậm thế? Không này đùa rồi hả? Nhanh lên. Tao chưa đánh đã đâu. Gã này xem ra không hồi phục nổi nữa rồi. Đã quá. Cũng nên kết thúc rồi. Kích sát quái nhân sinh hóa. Bác sĩ cấp 8. Nhận được kinh nghiệm 10.000. Tăng cấp. Cấp hiện tại 5. Bạn nhận được 2 điểm thuộc tính tự do. Vượt đài thành công. Có thể rời phó bản bất cứ lúc nào. Phó bản lò thiêu nguội lạnh đã chuyển thành phó bản vĩnh viễn. Thời gian hồi 3 ngày. Có muốn đăng tải quá trình vượt đài thành video hướng dẫn trả phí không? Lợi nhuận trả phí thuộc về người đăng. Có thể lựa chọn ẩn ngoại hình, mã số, tên. Có thể cài đặt giá xem. Đăng tải ẩn ngoại hình. Đợi chút, xong ngay đây. Bạch. Cái gì đây? Người tiến hóa Bạch đã đăng tải phó bản bí cảnh cấp ác mộng. Lò thiêu nguội lạnh. Cấp 5 đến 10. Video vượt ải. Giá xem 1 đồng. Xem. Xem. Nhanh quá rồi đi. Tôi phải tua chậm mới nhìn rõ được. Bạch lợi hại quá. Đánh hăng thật. Ủa khoan. Khả năng hồi phục của con quái này mạnh hơn Bạch mà. Bạch đánh kiểu bán mạng này không ổn rồi. Bạch đế lại hồi phục hoàn toàn. Đã nuốt chửng thực thể biến dị tổng hợp đặc biệt. Nhận được 300 điểm tinh lọc độc quyền của virus hắc quang. Điểm tinh lọc độc quyền của virus hắc quang khác với điểm virus của thiên phú. Chỉ có thể tinh lọc năng lực và kỹ năng của virus hắc quang. Nhưng cũng ngon rồi. Thông báo. Virus hắc quang đã được tinh lọc. Tốc độ hồi phục sinh mệnh cộng thêm tăng 300%. Thông báo. Kích hoạt năng lực bị động của virus hắc quang. Nhận kỹ năng của quái nhân sinh hóa. Tái tạo tế bào cấp Anh. Tuyệt vời. Bị động nhận kỹ năng xác suất thấp. Lại còn là kỹ năng cấp Anh. Cuối cùng. Xem thử con bác sĩ cấp ác mộng này rớt ra cái gì nào. Nghề nghiệp duy nhất cấp Anh. Rủi ro và lợi ích song hành. Nhưng mà mình có virus hắc quang rồi. Cái này cũng không tệ. Vĩnh viễn tăng sức mạnh cộng 2. Thể chất cộng 6. Nhanh nhẹn cộng 3. Món cuối cùng. Đồ quái gì đây? Là đạo cụ đặc biệt hay là trang bị? Da của kẻ vô diện. Chế phẩm da đặc biệt sở hữu đa gen. Phòng ngự cực tốt. Có thể giảm bớt vấn đề da chảy xệ. Mô tả da động này có chút mơ hồ.
Là thay đổi cơ thể hay là trang bị này? Đúng rồi, lúc nãy còn nhặt được mấy thứ quái nhỏ rớt ra nữa. Toàn là trang bị bằng da thông thường, có thể mặc làm giáp lót cũng được. Còn một cuốn sách kỹ năng. Không tệ. Kích hoạt tế bào. Đã sở hữu phiên bản cao cấp của kỹ năng này. Tái tạo tế bào. Sách kỹ năng này vô hiệu. Vô hiệu à? Không sao. Kỹ năng bảo mệnh kiểu này có thể đổi lấy ít đồ trong group chat. Cũng nên rời đi rồi. Chỉ cần giao phần cơ thể bác sĩ này cho Jidu là coi như hoàn thành nhiệm vụ. Lão chắc chắn không ngờ mình lại hoàn thành nhiệm vụ nhanh đến vậy. Goblin và thần giao dịch. Không, không ổn. Jidu không phải là thương nhân lang thang di chuyển vô định trong game. Lão đến đây chắc chắn có lý do. Lão nói mình là thu hoạch bất ngờ. Vậy mục đích ban đầu của lão rất có thể là phó bản đặc biệt này. Nhưng giá trị những thứ mình nhận được ở đây không đáng để một phân thân chiếu ảnh của thần minh giáng lâm. Chẳng lẽ mục đích của lão không liên quan đến phó bản này? Hay là mình đã bỏ qua điều gì đó? Mình hiểu rồi. Nếu nói phó bản này còn có nơi nào mình chưa từng thấy thì chỉ có bên trong lò thiêu này thôi. Giường sắt thiêu xác, miệng lò lửa, tường toàn là khói dầu. Không có gì đặc biệt. Không lẽ ở trong ống khói này? Xem ra phải lên xem thử. Không điều tra rõ ràng, biết đâu lại bỏ lỡ gì đó. Ống khói này cũng dài phết. Đã vượt xa chiều cao của căn phòng rồi. Sao lại thế? Hết đường rồi. Ngó cụt. Chẳng lẽ thật sự không có gì? Không thể nào. Thứ gì vậy? Biến đi. Nguyên nhân chính gây ra dị tượng của lò thiêu không rõ cụ thể là thứ gì. Bên ngoài là một khuôn mặt, dường như có công năng và hiệu quả thần kỳ. Lại là đạo cụ. Ý chí vũ trụ không thể giải thích. Còn có dấu hỏi. Rất có thể là mảnh vỡ của đạo cụ cấp 3 AC hoặc đạo cụ liên quan đến thần linh. Đúng là đồ tốt. Xem ra mục đích thật sự của Jidu chính là thứ này. Mình phải tìm cách giữ nó lại. Ra ngoài trước đã. Bạch. Anh mạnh quá, Bạch. Tôi xem video của anh rồi. Tôi yêu anh, Bạch. Cô có tiền đồng à? Sắp bị người khác đánh, tôi có hồi quả. Không biết bây giờ mình có bao nhiêu tiền vàng. Định giá 1 đồng chắc sẽ có nhiều người xem lắm. Vẫn chưa đủ. Mình cần 1.000 tiền vàng để mở khóa kho. Kho được ý chí vũ trụ bảo vệ, cách ly mọi sự dò xét, là cách an toàn nhất để giữ lại đạo cụ mà không bị phát hiện. Xem ra phải đợi một lát mới giao nhiệm vụ được. Bạch, chúng ta có đến khu biệt thự Đông Sơn anh nói không? Không, đêm tối có nhiều nguy hiểm chưa biết. Chúng ta tìm chỗ qua đến trước đã. Gần trường học, có mấy khách sạn cao cấp, đẳng cấp cao, tiện nghi đầy đủ. Không phải ngày lễ Tết, cũng không đông người. Hơn nữa đều là tầng cao, có lẽ sẽ an toàn hơn. Được, dẫn đường đi. Mở chức năng kho. Kho đã mở. Chi phí 1.000 tiền vàng, có thể chọn người thừa kế. Không thể bị bất kỳ năng lực hay kỹ năng nào dò xét. Là không gian riêng tư và bí mật tuyệt đối. Một không gian riêng tư được ý chí vũ trụ bảo vệ. Xin hãy sử dụng cẩn thận. Thông báo, đã cất, mặt nạ, exit, vào kho. Ok, đã đến lúc vào vòng tiếp theo của nhiệm vụ rồi. Triệu hồi, Goblin và thần giao dịch. Đạo cụ 3AC là của mình rồi. Kiếp trước có một câu rất nổi tiếng. Khi giao dịch với Jidu, cảm xúc là một phần của ván bài. Ý là Jidu sẽ điều chỉnh phần thưởng để chiều lòng đối tượng giao dịch hoặc làm nhiệm vụ. Đương nhiên, điều kiện tiên quyết là bạn phải có đủ giá trị trong mắt Jidu. Và giá trị của mình nằm trong tay đây. Nhóc con, thật không ngờ ngươi lại triệu hồi ta nhanh đến vậy. Đã hoàn thành nhiệm vụ, chứng minh được năng lực của mình rồi sao? Phải, đây chính là bằng chứng, thứ mà nhiệm vụ yêu cầu. Một phần cơ thể của sinh vật trong phó bản. Cái này, màu sắc xỉn đi. Cơ bắp cũng teo lại rồi. Xem ra thứ này đã chết được một khoảng thời gian rồi thì phải. Ngươi chắc là hoàn thành nhiệm vụ từ tối qua nhỉ? Tại sao không triệu hồi ta ngay? Ngươi chắc hẳn rất muốn cuộn giấy đó lắm mà. Bởi vì tôi không hiểu nổi. Ngài là người tôi kính trọng, tôn kính. Tại sao lại giấu tôi độ khó của phó bản đó? Mai đến khi vào phó bản, tôi mới biết phó bản đó là cấp ác mộng. Nếu không phải tôi có chút mánh khóe, e là đã bỏ mạng trong đó rồi. Thì ra là vậy. Nhóc con, ta có thể hiểu sự bất mãn của ngươi, nhưng ta cũng có thể giải thích. Thật ra đây là một phần của thử thách. Bảo vật như vậy,
Ta không thể giao cho một người không thể đối phó với bất ngờ được. Ngươi hiểu không? Được rồi, tôi hiểu rồi. Vậy phần thưởng nhiệm vụ và nhiệm vụ vòng tiếp theo là gì? Được rồi, che giấu thông tin là ta đã không đúng trước. Hơn nữa người đã chứng minh được thực lực của mình. Vậy thì phần thưởng nhiệm vụ lần này do chính người chọn. Và nhiệm vụ tiếp theo sẽ là nhiệm vụ cuối cùng. Thế nào?